Ngoài những lời lẽ xúc phạm điều dưỡng Phương, một nam thanh niên và một cô gái đã dùng chân đạp, tay đấm, túm tóc, bóp cổ, đẩy điều dưỡng Phương vào tường bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo báo cáo của Trung tâm Y tế huyện Quỳ Châu, Nghệ An, vào khoảng 21 giờ 50 phút ngày 21 tháng 6, Trung tâm Y tế Quỳ Châu tiếp nhận một bệnh nhân bị vết thương ở bàn tay do một nhóm thanh niên đưa vào viện. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Nạn nhân và nhóm bạn đi cùng tiến thẳng vào khu vực phòng tiểu phẫu của khoa ngoại. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thời điểm này, cửa phòng tiểu phẫu đang khóa nên nhóm người đứng xung quanh và chửi bới. Nghe tiếng ồn, kiếp trực khoa ngoại sản gồm bác sĩ Lô Thanh Ngọc, cử nhân Lê Thị Thu Huyền và cử nhân Nguyễn Thị Phương đi sang, xem xét tình hình và đưa bệnh nhân vào phòng tiểu phẫu để kiểm tra và xử lý vết thương. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù kiếp trực có mặt kịp thời và không hề có phản ứng gì trước những lời lẽ và hành động của nhóm thanh niên, nhưng có một đối tượng vẫn chửi và có những lời lẽ xúc phạm đến các cán bộ y tế. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Sau khi đưa bệnh nhân vào trong phòng tiểu phẫu, tất cả kiếp trực khoa ngoại sản gồm một bác sĩ và 2 điều dưỡng đều vào trong phòng để hỗ trợ làm thủ thuật cho bệnh nhân. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khoảng 5 phút sau, có một bệnh nhân khác lại vào viện. Bệnh nhân này không liên quan đến nhóm thanh niên vào trước. Do đang làm thủ thuật nên bác sĩ Lô Thanh Ngọc cử điều dưỡng Nguyễn Thị Phương ra đón và xem xét bệnh nhân bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi ra khỏi phòng tiểu phẫu, do có nhiều người đang ở khu vực đó nên điều dưỡng Phương đi tìm bệnh nhân. Ngay lúc đó nhóm thanh niên có cũng lời lẽ xúc phạm điều dưỡng Phương bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong lúc lộn xộn, một nam thanh niên và một cô gái nhảy vào hành hung điều dưỡng Nguyễn Thị Phương. Hai đối tượng này dùng chân đạp, tay đấm, túm tóc, bóp cổ, đẩy điều dưỡng Phương vào tường. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi có các cán bộ y tế khác và trực hành chính bảo vệ đến can ngăn thì hai đối tượng mới dừng lại và bỏ đi bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bị hành hung, điều dưỡng Nguyễn Thị Phương tinh thần hoảng loạn, đau đầu, hoa mắt chóng mặt, có nhiều vết bầm tím ở mặt, bụng và lưng, đã cho nhập viện để khám, điều trị và theo dõi. Sự việc xảy ra, Trung tâm Y tế Quỳ Châu đã báo cáo sự việc và yêu cầu Công an huyện Quỳ Châu đến lập hồ sơ để điều tra, xử lý. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.